Ô tô điện thì số bộ phận của nó ít hẳn so với ô tô xăng. Nhưng tại sao giá của ô tô điện lại không rẻ hơn hẳn so với giá của một chiếc ô tô xăng tương đương hoặc ô tô chạy dầu tương đương? Người ta cứ nói rằng xe điện thì chỉ có mô tô quay, không có động cơ nổ phức tạp, không có hộp số nhiều cấp, không có ống xả, không thay dầu, không buji, không lọc gió. Vậy thì đáng lẽ nó phải rẻ hơn xe xăng đáng kể chứ. Hãy thử tính một số linh kiện. Thì một chiếc xe xăng truyền thống trung bình có khoảng 30.000 linh kiện riêng lẻ. Con số này bao gồm tất cả, từ những con ốc nhỏ, những miếng gioăng cao su, dây điện cho đến những cụm máy phức tạp. Trong đó phần ăn linh kiện nhất chính là động cơ đốt trong. Chỉ riêng cái động cơ này đã có hàng nghìn chi tiết: piston, xạc măng, trục khuỷu, trục cam, su pháp, lò xo, kim phun nhiên liệu, bơm xăng, vân vân và vân vân, hệ thống làm mát, hệ thống bôi trơn. Mỗi bộ phận lại gồm nhiều chi tiết nhỏ ghép lại với nhau. Hộp số cũng lại là một ổ linh kiện khác. Hộp số tự động có thể chứa hàng trăm bánh răng, trục, bộ ly hợp, bộ biến mô, rồi còn hệ thống ống xả với bộ xúc tác, cảm biến oxy, ống giảm thanh, rồi là nhiều cái khác kể ra thấy hoa mắt, chóng mặt, đau đầu. Tất cả đều là những chi tiết cơ khí chuyển động liên tục, ma sát liên tục và có thể hao mòn theo thời gian. Chính vì nhiều bộ phận cơ khí như vậy nên xe xăng có cấu trúc rất phức tạp, nhiều thứ phải hoạt động đồng bộ với nhau. Một bộ phận hỏng là có thể kéo theo nhiều bộ phận khác. Trong khi đó, xe điện đơn giản hơn về mặt cơ khí nên tổng số linh kiện giảm xuống còn khoảng 15.000 cho đến 20.000 chi tiết. Sự cắt giảm lớn nhất nằm ở việc loại bỏ động cơ đốt trong và hộp số phức tạp. Mô tô điện có cấu tạo đơn giản hơn rất nhiều. Nó không có piston lên xuống, không có quá trình đốt nhiên liệu, không cần hệ thống bôi trơn kiểu truyền thống. Nhiều xe điện chỉ dùng hộp số một cấp, tức là không có chuyển số như xe xăng. Việc loại bỏ những hệ thống đó giúp giảm hàng nghìn chi tiết cơ khí. Vì thế xe điện ít bộ phận chuyển động hơn, ít hao mòn cơ học hơn. Nhưng bù lại, xe điện tăng mạnh số linh kiện điện tử. Bộ pin của xe điện thực chất gồm hàng nghìn cell pin nhỏ ghép thành mô đun rồi ghép thành những pack lớn. Mỗi mô đun lại có cảm biến theo dõi nhiệt độ riêng và điện áp. Tất cả được điều khiển bởi hệ thống quản lý pin. Đây là một hệ thống điện tử phức tạp, đòi hỏi độ chính xác cao để tránh quá nhiệt hoặc cháy nổ. Ngoài ra, xe điện còn có các bộ biến tần để chuyển đổi dòng điện từ pin thành dòng điện phù hợp cho mô tô. Có bộ điều khiển trung tâm để xử lý mọi tín hiệu từ bàn đạp ga, phanh, vô lăng. Có hệ thống tái tạo năng lượng khi phanh, có hàng loạt những chip và phần mềm xử lý hoạt động. Tức là nếu xe xăng là máy móc cơ khí phức tạp thì xe điện chính là hệ thống điện tử phức tạp. Nếu mà tính về số lượng thuần túy thì xe xăng có khoảng 30.000 linh kiện, xe điện có khoảng 15 cho đến 20.000 linh kiện. Xe điện ít hơn khoảng một nửa nếu tính riêng phần cơ khí. Nhưng mà thực ra người ta chưa tính cái phần điện tử. Cái phần điện tử ở trong xe điện nó lại tinh vi và đắt tiền hơn rất nhiều. Vấn đề nằm ở chỗ đơn giản về cơ khí chứ không đơn giản về công nghệ. Và tiền thì người ta không chỉ tính là cơ khí được. Tiền không nằm ở sắt thép nữa, mà tiền ở đây nằm ở pin, ở chip, ở phần mềm và ở nghiên cứu. Nên đừng trách tại sao xe điện không rẻ hơn rõ rệt so với xe xăng. Hay nói về thứ ăn tiền nhất trên chiếc xe điện, đó là cục pin. Nếu coi chiếc xe là cơ thể con người thì cục pin của xe điện nó chính là trái tim. Và cái tim này thì nó rất đắt. Một bộ pin của xe điện có thể chiếm từ 30 cho đến 50% giá trị của cả chiếc xe. Có những bộ pin giá từ 10.000 cho đến 20.000 đô la Mỹ, tức là vài trăm triệu đồng. Hình dung mà xem, chỉ riêng cục pin đã bằng tiền mua một chiếc xe xăng loại nhỏ rồi. Vì sao nó đắt thế nhỉ? Thứ nhất, nó không phải là một cục pin to như là cái pin ở trong sạc dự phòng. Bên trong là hàng nghìn viên pin nhỏ ghép lại. Mỗi viên phải đạt chuẩn an toàn cao vì chỉ cần một viên lỗi là cả bộ pin có thể gặp vấn đề. Thứ nữa đó là cái thứ làm ra pin, vật liệu làm pin thì không rẻ. Lithium, niken, coban, những thứ này đều là những kim loại có giá cao và nguồn cung phụ thuộc vào một số nước thôi. Khi giá nguyên liệu tăng thì giá pin cũng phải tăng theo. Và thứ ba, pin phải được bảo vệ và kiểm soát liên tục. Tức là pin sản xuất ra thì phải an toàn chứ không phải thích làm gì thì làm. Không thể nóng quá, không thể lạnh quá, phải có hệ thống làm mát, hệ thống quản lý dòng điện và tất cả đều là công nghệ. Bạn mua xe điện không chỉ mua một cục pin rời mà là mua cả bộ não kiểm soát pin để nó không phát nổ. Xe điện cũng đắt vì những yếu tố bên trong, những yếu tố điện tử. Thì nếu xe xăng giống một cỗ máy cơ khí phức tạp với piston, trục cam, bánh răng quay liên tục thì xe điện lại giống một chiếc điện thoại thông minh được phóng to rồi gắn thêm vào đó 4 cái bánh. Bên trong xe điện không chỉ có mô tô và pin, nó có một bộ não trung tâm, gọi nôm na là máy tính điều khiển. Bộ não này nhận tín hiệu từ bàn đạp ga, bàn đạp phanh, vô lăng, cảm biến, các thứ, rồi tính toán trong tích tắc xem phải làm gì tiếp theo. Ví dụ bạn đạp ga xuống 30% thôi thì hệ thống phải tính toán ngay cung cấp bao nhiêu điện cho mô tô là đủ để tăng tốc mượt mà không bị hao pin quá mức. Bạn đạp mạnh bất ngờ thì hệ thống lại phải tính tiếp tăng dòng điện bao nhiêu, có cần điều chỉnh lực kéo bánh xe để xe không bị trượt hay không. Thì tất cả những cái thứ này nó diễn ra trong vài phần nghìn giây.
Đúng là xe điện không chỉ đơn giản là cứ có điện, đạp điện là chạy, thế thì nó là xe đồ chơi rồi. Nó phải tính toán liên tục, giống một chiếc máy tính đang xử lý dữ liệu. Xe điện cũng đắt vì nó có rất nhiều chip. Một chiếc xe điện hiện đại có thể chứa từ vài chục đến hơn 100 con chip khác nhau. Có chip chuyên xử lý hình ảnh từ camera, chip chuyên xử lý pin, chip chuyên điều khiển mô tô, chip lo hệ thống giải trí, chip lo hỗ trợ lái. Mỗi khi bạn bật điều hòa chẳng hạn, hệ thống lại phải tính xem lấy điện từ pin bao nhiêu là hợp lý. Nếu mà pin gần hết, xe có thể sẽ tự động hạn chế công suất để bạn được đi xa hơn nhưng mà cố gắng chịu nóng hơn một tí. Nếu mà pin nóng quá, hệ thống làm mát sẽ kích hoạt. Tất cả đều do chip và phần mềm điều khiển. Xe điện hiện đại còn có khả năng phanh tái tạo năng lượng. Khi bạn nhả phanh hoặc đạp ga, xe không chỉ giảm tốc mà còn thu hồi điện về pin. Và để làm được chuyện này, hệ thống lại phải tính toán rất chính xác, thu bao nhiêu điện là vừa, không gây giật cục, không làm người ngồi cảm thấy khó chịu. Đấy là những ví dụ để bạn thấy rằng cái gì nó cũng phải tính toán bằng thuật toán, mà như thế thì có chip mới giải quyết được, chứ không chỉ là cơ khí giống như xe xăng. Và khi ta nói xe điện giống như một chiếc smartphone được phóng to rồi gắn thêm 4 bánh thì phải nói đến phần mềm. Ngày xưa mua xe là mua sắt thép, mua nhôm, mua nhựa, mua máy móc. Bây giờ mua xe điện là mua cả phần mềm. Nhiều xe điện có màn hình lớn như máy tính bảng, có hệ điều hành riêng có thể cập nhật qua mạng. Hãng xe có thể gửi bản cập nhật giúp xe tăng tốc tốt hơn, tối ưu pin tốt hơn, thậm chí có thêm tính năng mới. Nó giống như là điện thoại chúng ta hãy cập nhật phần mềm vậy. Nhưng để có được hệ thống phần mềm đó thì hãng xe phải thuê hàng nghìn kỹ sư lập trình, phải viết code, phải kiểm thử, phải sửa lỗi, phải đảm bảo xe không bị treo giữa đường. Đang đi giữa đường mà xe bị treo thì toi ngay. Phần mềm ở trong xe cũng không được phép đơ như điện thoại, vì nếu nó lỗi là có thể ảnh hưởng đến an toàn. Điện thoại đơ đợi một lúc mới dùng, chứ xe đang chạy trên cao tốc mà đơ thì sao? Đó là lý do vì sao xe điện ngày nay ngày càng giống một sản phẩm công nghệ cao hơn là một chiếc xe thuần cơ khí. Và cuối cùng, xe điện vẫn chưa thể rẻ một cách vượt trội so với xe xăng, bởi vì nó chưa sản xuất đủ nhiều. Xe xăng đã có hơn 100 năm phát triển, dây chuyền nó tối ưu, linh kiện sản xuất hàng loạt, giá giảm mạnh nhờ số lượng lớn. Xe điện mới phát triển mạnh khoảng hơn chục năm trở lại đây, sản lượng vẫn chưa bằng xe xăng toàn cầu, và khi làm ít thì chi phí trên mỗi chiếc vẫn cao. Giống như bạn nấu 5 bát phở và nấu 5.000 bát phở, số lượng càng nhiều thì giá thành của mỗi bát phở sẽ càng rẻ. Hãy so sánh như thế này. Một chiếc xe xăng giống như một chiếc đồng hồ cơ rất tinh xảo, rất nhiều bánh răng, lò xo và chi tiết cơ khí. Còn một chiếc xe điện giống như một chiếc đồng hồ thông minh, bên trong là pin, chip, phần mềm và màn hình. Đồng hồ thông minh thường ít bánh răng hơn nhưng lại đắt vì công nghệ. Xe điện cũng vậy. Tổng kết lại, xe điện có ít bộ phận cơ khí hơn xe xăng thật, nhưng tiền không nằm ở ốc vít hay piston nữa. Tiền nằm ở pin, ở chip, ở phần mềm, ở nghiên cứu, ở nhà máy mới. Bạn không chỉ mua một chiếc xe để chạy, bạn đang mua một cục pin công nghệ cao, một chiếc máy tính khổng lồ được gắn 4 bánh và cả tương lai của ngành giao thông. Ít bộ phận cơ khí hơn không đồng nghĩa với việc rẻ. Nó chỉ có thể hiểu là tiền đã chuyển từ sắt thép, từ nhôm, từ nhựa sang công nghệ, và công nghệ thì chắc chắn chưa bao giờ rẻ cả. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt